Huấn luyện viên Park Hang-seo từng đối diện với không ít áp lực ở ASEAN Cup 2019, nhất là khi để thua cả Iraq và Iran ở hai lượt trận đầu tiên. Tôi từng lo lắng rất nhiều trong năm mới khi không có nhiều thời gian chuẩn bị cho ASEAN Cup sau khi kết thúc AFF Cup 2018. Tôi không dám kỳ vọng nhiều, vì sau hai trận thua đầu tiên của đội tuyển trước Iraq và Iran ở ASEAN Cup, tôi đã bị chỉ trích rất nhiều. Huấn luyện viên Park Hang-seo trải lòng về thách thức gặp phải ở giai đoạn đầu ASEAN Cup. Khi tuyển Việt Nam trắng tay sau hai trận đầu, nhiều ý kiến tiêu cực hướng về phía toàn đội, đặc biệt khi Thái Lan chính thức giành vé đi tiếp với vị trí nhì bảng A, chỉ ít ngày trước cuộc so tài quyết định giữa Việt Nam và Yemen. Tuyển Việt Nam đặt mục tiêu vượt qua vòng bảng ASEAN Cup với 4 điểm và suýt chút nữa, thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo không hoàn thành nhiệm vụ. Tôi rất may mắn khi cùng toàn đội lọt vào tứ kết. Các cầu thủ đã dốc hết sức lực cho AFF Cup và không còn động lực cũng như nhận thức tốt nhất cho mục tiêu ở ASEAN Cup. Cả đội rất mệt mỏi, về cả thể chất lẫn tinh thần, nhưng họ vẫn phản ứng rất tốt để vượt qua chỉ trích, qua đó đạt được mục tiêu đề ra, huấn luyện viên Park Hang-seo chia sẻ. Huấn luyện viên Park Hang-seo gặp rất nhiều áp lực khi dẫn dắt điện thoại Việt Nam ở ASEAN Cup 2019. Màn trình diễn quả cảm trước đội bóng số 1 châu Á là Nhật Bản khiến cổ động viên Việt Nam tự hào và lạc quan về tương lai của bóng đá nước nhà. Dẫu vậy, khoảng cách giữa bóng đá Việt Nam và những nền bóng đá hàng đầu châu lục, Hàn Quốc, Nhật Bản, Australia, Iran vẫn còn tương đối xa. Bên cạnh đó, huấn luyện viên Park Hang-seo cũng nhấn mạnh, nhiều phóng viên Việt Nam có hỏi tôi rằng đến bao giờ sẽ là thời điểm chín mùi để Việt Nam có thể giành vé tham dự vòng chung kết World Cup. Tôi cho rằng người Việt Nam cần kiên nhẫn chờ đợi. Tôi cũng đề xuất với Liên đoàn bóng đá Việt Nam, VFF, về việc tập trung đầu tư hơn nữa cho các cầu thủ trẻ. Đặc biệt là thế hệ 10 năm sau lứa cầu thủ tài năng hiện tại. Được biết hiện tại, huấn luyện viên Park Hang-seo đã trở về Hàn Quốc để cùng gia đình đón Tết cổ truyền. Sau kỳ nghỉ Tết, thầy Park sẽ trở lại Việt Nam để tập trung vào chiến dịch vòng loại U23 châu Á vào giữa tháng 3 tới. Nhiệm vụ của ông thầy Hàn Quốc là không đơn giản, bởi sau khi lứa Công Phượng, Xuân Trường, Văn Toàn chia tay, thầy Park sẽ phải làm mới lại lực lượng cho U23 Việt Nam. Theo Thu Hằng, TH, Đời sống và pháp luật.